Hello, xin chào tất cả mọi người và mình đã quay trở lại ở đây. Và chủ đề ngày hôm nay của chúng ta sẽ là motion graphic. Và motion graphic có nghĩa là hoạt hình chuyển động. Cho nên là trước tiên các bạn có thể xem demo như này. Rồi ok, hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn làm hoạt hình chuyển động một cách đơn giản thôi, nghĩa là những cái đơn giản nhất trước khi đi vào những cái thứ phức tạp hơn. Thì chúng ta sẽ làm một cái slide giống như thế này. Thì đầu tiên thì chúng ta phải vẽ, muốn hoạt hình chuyển động được chúng ta phải vẽ cái hoạt hình này ra. Đầu tiên thì cho cái background của nó màu xanh dưới đây này, màu bầu trời nữa. Sau đó chúng ta vẽ cái nền đất này ra này, nó cái nền đất này ra. Mình sẽ dùng cái hình xếp này. Ổn.
các bạn kích vào đây nè, xong các bạn click vào cái vật thể tiếp theo các bạn muốn có những cái hiệu ứng này. Rồi ok, các bạn làm tiếp với những cái hiệu ứng còn lại, với những cái vật thể còn lại, xem nào. Cũng sương sương rồi đó. Bây giờ để những cái này nó không chuyển động một cách kiểu quá là máy móc quá, chúng ta sẽ thay đổi ở cái phần này. Chúng ta sẽ để mỗi vật thể nó sẽ có thời gian lên xuống khác nhau, thì như vậy nó sẽ tạo kích thích hiệu ứng mắt cho người nhìn hơn. Ok, tiếp theo chúng ta sẽ làm những cái bọt nước này, những cái bọt nước bay lên này. Thì đầu tiên chúng ta sẽ vẽ ra, nó sẽ insert những cái shape hình tròn này, chỉnh màu cho nó và lắp nó vào đây. Đó, mình sẽ làm hiệu ứng cho cái shape hình tròn này luôn, và lát nữa mình sẽ nhân đôi cái shape này lên để cho cái hiệu ứng bong bóng nước bay lên ấy. Chúng ta sẽ sử dụng hiệu ứng play in. Phần timing các bạn cho nó kéo dài liên tục, thời gian bay lên cũng là 4 giây, hơi chậm, cho 3 giây đi, 5 giây. Ok, sau đó các bạn cứ nhân đôi cái shape này ra thôi. Bong bóng nước các bạn đã thiết kế xong rồi, bây giờ các bạn sẽ chỉnh hiệu ứng cho nó. Các bạn sẽ thay đổi cái thời gian xuất hiện và cái thời gian chạy hiệu ứng của nó, thế sao cho nó đừng lặp lại với nhau là được. Ok, cho chạy thử nè. Cuối cùng cho chúng ta thêm phần text với thông điệp gì đó vào đây thôi. Ok, vậy là clip hướng dẫn motion và graphic của mình đến đây hôm nay là xong. Rất cảm ơn các bạn đã theo dõi, và hy vọng các bạn sẽ đón xem những cái clip sắp tới và những thời gian sắp tới. Xin chào và chúc các bạn thành công.